Hello, xin chào tất cả mọi người đang xem kênh Trà Giang Cuộc Sống Malaysia. Hôm nay chồng Giang được nghỉ nên Giang sẽ có thời gian để đi quay video cho mọi người cùng xem nhé. Hôm nay là buổi sáng cuối tuần. Nay bố cô Jin được nghỉ cho nên là trông cô Jin để Giang đi quay video cho mọi người xem. Tối hôm qua con sóc hay con khỉ này nó vào nó ăn nhãn này, đấy cứ to được quả nào là bắt đầu nó vào nó ăn hết này, nó ăn rụng đầy ở dưới gốc luôn này. Mà cái giống nhãn này nó cái giống nhãn gì mà mới cách đây tầm 1 tháng là Giang mới ăn hết một loạt rồi đấy, ra một loạt quả to lắm, quả rất to mà múi dày mà ngọt lắm, hạt nhỏ xíu à. Mà sao Giang cứ tưởng là hết rồi cơ, mà bây giờ nó lại ra tiếp tục một loạt nữa này. Nhưng mà nó chỉ ra thế này thôi, to to một xíu nữa là bắt đầu có múi là bắt đầu các con khỉ con sóc nó lại vào nó ăn hết ấy. Cây của nó sai mà nó ngã cả sang dưới đất rồi. Mới đầu cái cây của nó tán của nó to lắm nên là Giang chặt ớt đi rồi thì nó chĩa vào trong tường ấy. Chĩa vào trong tường nhà này nó có kiến này, sợ có kiến có rắn này, nên là Giang chặt ớt đi rồi. Cái cành nào nó không có quả Giang chặt ớt đi rồi. Ở đây có một chùm, Giang thấy có một chùm sai đó mà sóc nó vào nó ăn hết rồi. Quả rất là vững. Đây Giang có trồng được mấy khóm bí đỏ, để trồng bí đỏ để ăn ngọn đi. Thì cái ngọn này Giang cứ cắt ngọn xong là nó lại đâm ra nhanh lắm, nó lại ra ngọn chỉ tầm 1 tuần là nó lại ra ngọn mới rồi. Đây là cái cây tầm bóp. Cái tầm bóp này nó cứ mọc dại ấy, mà quang mọc dại ấy, Giang đánh vào đây để trồng. Đây cũng cắt ăn rồi nè. Cái này nấu Giang hay cho vào nấu mì tôm hay xào tỏi hay là luộc chấm mắm cũng rất là ngon. Vì ăn nó có vị là hơi ngâm đắng, nhưng mà những ai mà ăn được đắng thì cảm thấy rất là ngon. Cái cây rau muống này ăn là Giang còn cái cọng của nó Giang cắm vào đây mà nó cũng lên này, lá lốt. Cứ cắm xen kẽ từng luôn để có đủ rau để ăn. Đây còn cái chậu này Giang mới đi mua đất nên mua chậu về để cắm vào đây này. Có được rau tí tô này, hành này, rau muống này, và có một cây mướp. Cái Giang cắm như nào mà có phải đến 4-5 hạt mướp mà nó lên được đúng có một cây. Đây có là bí đỏ. Cách tầm khoảng 2 tháng, hơn 2 tháng này, khi vợ chồng đang chuyển về đây ở thì cái vườn này nó cỏ dại mọc nó rất là tốt, nó mọc đến nửa người, mọc cao phải đến nửa người, mà các lá rồi những cái kiến rồi là muỗi các kiểu nó tùm, toang hoang tùm, bởi vì là lâu rồi không ở mà. Nên là Giang về cái buổi trưa cô Jin ngủ thì Giang lại tranh thủ ra Giang dọn, bất kể trưa nắng thì như thế nào thì cũng vẫn phải tranh thủ dọn, bởi vì là chồng Giang thì đi làm từ sáng sớm 5 giờ sáng đến 9-10 giờ đêm mới về đến nhà. Ở nhà là chỉ có 2 mẹ con này, cho nên là hai mẹ con tự chăm sóc, rồi vườn dược nhà cửa tự chăm sóc nhau.
Cô Jin bây giờ mới được hơn 1 tuổi, 1 tuổi là 2 tháng rồi, cho nên là bé rất là hiếu động, nên là thời gian để chăm bé cũng rất là mệt mỏi, cũng là buổi trưa ấy, tranh thủ buổi trưa ấy, bé ngủ thì Giang ra vườn Giang dọn. Mỗi hôm dọn phải trong vòng 2 tháng thì mới hết ấy, thì mỗi hôm Giang dọn được có một chút, rồi vừa dọn vừa làm thì lại phải chạy vào trong nhà để xem, sợ bé dậy để bé tụt xuống dưới giường để lại ngã, cho nên là tranh thủ làm 2 tháng, kéo dài đến 2 tháng thì cuối cùng cũng được cái khu vườn sạch sẽ như thế này. Và bây giờ thì Giang chỉ có mua hạt giống và mua những cái chậu này về để cho đất vào để trồng rau để ăn. Bởi vì rau ở bên này để mà đi mua rau thì cũng khá là tốn kém, rồi vì một nắm rau này, một người họ không phải một mớ như ở Việt Nam mình đâu, mà họ chỉ cho vào có một nắm rồi xíu rồi này, bán ở trong các siêu thị đấy mà cũng phải đến vào 2 dinh đến 3 dinh một nắm rau. Vào tiền bên này thì 2 đến 3 dinh tiền Việt Nam mình là tầm 15 đến 20 nghìn một nắm rau, mà chỉ nấu ăn một bữa là hết rồi. Ăn một bữa rồi đấy là chỉ có một người thôi đấy, 1 đến 2 người đấy. Còn nếu mà 2 đến 3 người thì phải ăn đến 3 đến 4 nắm thì cũng rất là tốn kém. Thế cho nên là Giang sẽ tự trồng để mình có rau sạch ăn, rồi lúc mình ăn bao nhiêu thì mình ra mình cắt bấy nhiêu thì nó tiện hơn. Đấy, cho nên là để mà mua rau bên này đấy thì với cái mức lương như chồng mình thì là chỉ là công nhân thôi, để mà thêm nữa lại cái chi phí này nó rất là nhiều, cho nên là để mình tận dụng được cái gì mình làm được thì mình sẽ làm để tiết kiệm cuộc sống hơn. Đây ở dưới cái nền này nó là nền bê tông nhé mọi người, là bê tông đấy mọi người. Nhưng mà kiểu lâu không ở đấy, những cái lá rồi những cái đất, những cái thứ nó rơi ra rồi các cây cỏ dại nó mọc tùm lên. Mới đầu Giang về, ôi trời, con thì con nhỏ, xong là bắt đầu nhìn thấy vườn dược nhà cửa toang hoang này cũng thật sự là thấy mệt mỏi. Đây chỗ này Giang lại trồng được một tấm bầu đang leo đây, đang bắt đầu lan lên đây, bầu rau đay lại được một cây rau lang nữa. Ở chỗ này thì là đậu đũa. Đây còn cây bạt đất ở ngoài này là Giang mới khai thác ở đây nhá, mới khai hoang đây nhá. Chỗ này là nó là một cái đống cát, nhưng mà ở dưới này nó cũng là cái nền bê tông này nhé mọi người. Đây là mọi người, đây là người dân ở đây, người ta xây nhà, người ta làm, người ta đổ cát ở đây, làm cái đống cát cỏ mọc tùm lên thế này. Giang tuần vừa rồi chồng Giang nghỉ nên là Giang mới tranh thủ ra Giang cuốc san cái chỗ này ra để trồng rau. Đây vừa rồi Giang mới trồng xen kẽ được ít rau lang, bầu, rau đay và gieo ít rau đay mồng tơi. Chắc là tầm 2 tuần đến 1 tháng nữa là bắt đầu có rau ăn rồi. Đây Giang rải những cái lá này đây để cho nó giữ ẩm, nên là mình tưới để cho nó đỡ trôi đất đi, trôi cát đi. Nhưng mà chỗ này là cát thì chắc là Giang sẽ phải mua thêm một vài bao đất để Giang rải lên để cho nó có màu, chứ như thế này sợ nó lại không lên được. Lên thì vẫn lên được nhưng mà nó không được tốt, vì nó đất của nó ở dưới nó là cát mà. Đây có 2 cây dừa đấy mọi người. Dừa này là
có quả quanh năm luôn. Mới vừa rồi thì cách đây khoảng 1 tháng thì Giang chặt 2 cây dừa này vào phải được hơn 30 quả đến tầm 40 quả dừa. Mà bây giờ nó lại bắt đầu đang ra tiếp đây. 2 cây dừa này ăn quanh năm luôn. Đây có một cây xoài này, trước kia sai quả lắm, quả sum xuê mà bây giờ tự dưng nó lại trụi hết cả lá. Lá rụng hết, trụi hết cả lá, hiện tượng như kiểu là chết hay sao. Chỗ này cũng trồng cây tầm bóp này, rau răm này, rau răm này, rau đay này. Đây là chỗ này mới đầu lúc mình về đây, ở dưới nền nó cũng có, ở dưới nó là nền bê tông nhưng mà kiểu đất cát lâu ngày ấy, đất rồi là lá lâu ngày nó cũng đóng bờ như này. Ở trên cái mặt của nó trên là các cây cỏ dại nó mọc rất là tốt. Mình về mình phải rẫy hết, nhổ từ hết cả gốc lên để cho nó sạch, chứ không thì nhiều muỗi lắm. Ở đây muỗi rồi là rắn rết, bên này là những các con rắn rết, những cái con khỉ rồi là kỳ đà, rồi là nói chung là các con động vật hoang dã ở bên này người ta không có đánh bắt đâu, cho nên rất là nhiều. Nên là cửa chính của nhà Giang kia lúc nào cũng phải đóng, không lúc nào dám mở, bởi vì nhà có trẻ con mà mở ra là rắn chết nó vào, những con kỳ đà ấy, nó chui vào ấy, rất là nguy hiểm. Đây này, ở những cái rãnh nước này, những cái rãnh nước này là những cái con kỳ đà nó hay bơi ở dưới những cái rãnh nước này. Đấy, nên sợ là mình mở cửa là nó bò vào trong nhà. Đây bí, đây, ngọn bí đang mới cắt hôm qua xong mà đến hôm nay này trời mưa nó lại lên nhanh lắm. Đây, ngọn bí rất là mập. Thế là Giang cứ có ngọn bí ăn là hết xào tỏi xong lại quay ra luộc chấm mắm tỏi. Đây cái chậu này Giang đã trồng rau muống, rau đay. Cái chỗ này là Giang quây vào nhé. Đây cái chỗ này là Giang quây vào thì nó là cái nền dưới này, cái này là cái nền như thế này, cho nên là Giang mới quây vào. Đi mua mấy bao đất về đổ ra đây trồng được ít rau đay. Mẹ gieo được chút mùng tơi mà sao mùng tơi nó chết hết rồi, chỉ có lên được mấy cây rau đay này, trồng được mấy con bí. Con bí nó lan ra đây mà ngọn nó ra rất là nhiều. Trước kia thì vợ chồng Giang có ở ngôi nhà của anh trai, nhà của anh trai của chồng ở bên đảo. Thì bây giờ vợ chồng Giang chuyển sang bên này là ở bên đất liền thuộc khu vùng quê của Malaysia, thuộc vùng quê đất liền của Malaysia. Thì trước lý do vợ chồng Giang ở bên đảo là chồng đi làm ở gần công ty, mà nhà của anh chồng là ở gần công ty của chồng, cho nên là ở nhờ bên đấy để đi làm cho gần. Thì chồng là đi làm đến 8 giờ sáng mới đến giờ làm, nhưng mà 7 rưỡi là thì mới đi. Thế nhưng mà sao bây giờ vợ chồng Giang chuyển về bên này ở là vì tắc đường, lại vừa xa lại vừa tắc đường nữa, cho nên là chồng Giang lúc hôm nào cũng phải đi từ 5 giờ sáng, và đến khi về đến nhà là 9-10 giờ đêm thì mới về đến nhà. Nên là ở nhà lúc nào chỉ có hai mẹ con thôi. Lúc sáng thì chồng Giang đi làm thì cô Jin vẫn còn đang ngủ, và tối khi chồng Giang về thì cô Jin cũng đi ngủ rồi. Thế cho nên là ở nhà chỉ có một mình Giang là tự thu xếp rồi chăm sóc nhà cửa vườn rừng. Ở bên chỗ anh trai đấy là lý do là
Bây giờ vợ chồng Giang chuyển về đây là cái nhà của chung cư ấy, của anh trai đấy là nó bị nứt rồi, nó bị xuống cấp, nó nứt rồi. Thế bây giờ anh trai thì chuẩn bị bán, thế cho nên là vợ chồng Giang mới chuyển về đây. Chuyển về đây thì đi làm thì rất là xa, và tiền xăng xe các thứ rồi để tiền vé đường cũng khá là tốn kém. Thế nhưng mà cuộc sống là cũng phải vậy thôi. Vì căn nhà này là vợ chồng Giang là cũng mua trả góp ấy, ở quê. Căn nhà này ở quê là cũng mua trả góp. Theo như chồng Giang nói thì căn nhà này phải trả góp đến tầm 40 năm nữa thì mới hết. Mà bây giờ vợ chồng Giang cũng là ngoài 30 rồi, là 40 năm nữa là vào 70, 80 tuổi thì cũng hết một cuộc đời. Cả đời đi làm để trả góp này. Vì bên này thì vợ chồng Giang là tất cả mọi thứ là trả góp hết đấy mọi người. Nhà này, xe này, và đồ dùng ở trong nhà như ví dụ như máy giặt, tủ lạnh. Bởi vì chồng Giang thì đi làm công nhân cho nên lương cũng không có cao. Vì công nhân ở bên này là lương rất là thấp. Lương cơ bản ở bên này, lương cơ bản là 1.500 dinh. Tính ra tiền Việt Nam mình tầm khoảng 8 triệu là lương cơ bản. Còn nếu mà có việc làm thêm thì được tầm 10 đến 15 triệu thôi. Thế cho nên là với một cái mức chi phí mà như bây giờ, vợ con, bây giờ con nhỏ bỉm sữa, xong lại phải trả góp từ A đến Z, thì xong lại tiền bảo hiểm cho hai bố con, tiền bảo hiểm, tiền xăng xe, tiền điện, tiền nước, tiền mạng, tiền nhà, trả góp tiền nhà, tiền xe. Cho nên là với cái số tiền mà để mà chồng Giang đi làm công nhân mà kiếm được ấy, thì chi phí phải thật sự là tiết kiệm. Cho nên là Giang ở nhà Giang cũng có chăm con, và mình có thể là trồng thêm rau để đỡ phải mua rau. Và Giang cũng có bán thêm hàng ở trên mạng nữa để phụ thêm chồng. Vì bây giờ cu Jin vẫn còn nhỏ cho nên là Giang cũng chưa đi làm được ấy, để chờ cho cu Jin cứng cáp hơn, lớn hơn một chút xíu nữa thì Giang sẽ gửi bé để đi làm. Chứ bây giờ bé nhỏ thế này mà để mà gửi thì cái tiền công gửi đấy cũng rất là đắt. Vì cái tiền mình đi làm ấy, để mà kiếm ra cái số tiền thuê người thì nó cũng ngang với cái tiền lương của mình đi làm. Vì vậy thôi mình ở nhà chăm con, vừa chăm sóc được nhà cửa. Đây, bây giờ Giang sẽ đi quay vòng vòng ở chỗ khu nhà Giang để cho mọi người cùng xem nhé. Đây là đằng sau ngôi nhà của Giang nhé mọi người. Đây là Giang quay từ đằng sau ngôi nhà của Giang đây ạ. Và đây là khu vực đằng trước đây, đằng trước ngôi nhà của Giang đây. Xe thì chồng Giang đỗ ở ngoài nhé, ở ngoài cổng nhé. Vì không vào trong được. Với lại bên này đa số là xe người ta toàn để ở ngoài đường. Và khu vực Giang ở đây là 80% là người Malai nha mọi người. Còn lại là người Trung Quốc và Ấn Độ. Vì ở đây là người ta cũng phân ra từng khu đấy. Có khu thì này toàn người Ấn Độ ở, có khu thì toàn người Trung Quốc ở. Nhưng khu vực của Giang này là đa số là người Malai. Đây căn nhà kia là căn nhà của cô người Malai. Đây. Trước kia là cái căn nhà bên này là cũng bỏ hoang này, cô ấy về đây là cô mua luôn cái nhà bên cạnh này. Bây giờ cô cho thuê đây, cho thuê bên này là cũng có 2 triệu một tháng thôi. Cho hai cái anh công nhân anh ấy ở, anh ấy thuê anh ở đây. Còn căn nhà chính là của cô kia, cái nhà cô làm rất là đẹp kia. Đây là mới
mới đầu Giang về thì cũng rất là sợ. Thường thường đây này, Giang về rất là sợ, nhưng mà buổi tối là Giang cũng không dám tắm muộn đâu. Bây giờ quen rồi, ở đây còn hơn 2 tháng rồi, bắt đầu quen rồi thì còn đỡ. Mới đầu Giang về buổi tối là rất là sợ, cũng không dám tắm muộn. Bởi vì đằng sau này cái nhà tắm của Giang, cái nhà tại đây, cái nhà tắm của nhà Giang nữa đây. Đấy, nhà tắm nhà Giang nên ở sau cùng chỗ này. Cho nên là buổi tối này là những các con chim, con cò rồi là con cú, là tất cả các loài động vật hoang dã nó tập tụ về đây nó ngủ. Nhất là trời mưa ấy, những cái con ếch nó kêu ộp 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 ộp, cho nên là cảm giác cho nên là cũng rất là sợ. Bởi vì là cái căn nhà này người ta bỏ hoang quá lâu rồi. Buổi tối Giang cứ đi ra đằng sau ở chỗ nhà tắm là tự dưng Giang cứ dựng tóc gáy này, mình cứ cảm giác là rất là sợ. Căn nhà ở trong rất là rộng rãi, mọi người, rất là rộng rãi, và nhà cũng vẫn còn chắc chắn, mà bỏ hoang rất là phí. Còn rất nhiều người không có nhà cửa để ở, nhưng mà đây ngôi nhà này bỏ hoang đến hơn 30 năm. Từ lúc cái cây này nó còn nhỏ mà trồng theo như là bố chồng nói đấy, thì là cái cây này ngày xưa bố chồng cũng đã chặt đi một lần rồi, mà bây giờ nó vẫn lên được to như này. Đấy, cái thân cây này là cây dại nha mọi người. Cái thân cây này thì một người ôm không hết. Đây này, đây là vì là to quá thì nhà nước người ta chặt đi này, chặt để cho nó không lên, nó không tốt, nó vì là sợ nó to quá, nó gió nó đổ vào các cột điện, cái nguy hiểm đấy. Nguy hiểm cho những nhà dân ở gần đây. Đây là khu vực đằng sau nhé, đằng sau căn nhà của Giang đây. Đây là đằng sau này là chồng Giang là phải chít hết vào này, vì là nếu mà không chít hết vào là những con rắn nhất nó sẽ bò vào trong nhà, vì nhà có trẻ con mà lại có mùi sữa, nên là rất là nguy hiểm. Đây, những cái ống nước này là ở đằng trong nhà Giang là lúc nào cũng phải đậy vào nhé, đậy cái lỗ ở bên trong, không rắn nó sẽ bò vào. Đây, hôm nọ Giang làm vườn ở đây, hôm nọ Giang đang trồng rau, làm cỏ rau các kiểu ở đây, thì tự dưng thấy có con kỳ đà nó chui ở trong này ra, chui trong cái nhà hoang này ra. Giang giật hết cả mình, to lắm, con kỳ đà to lắm. Nó chui ra xong nó trườn, nó nhảy tõng xuống dưới cái rãnh này, xong nó chạy thẳng suốt cái rãnh nhà này. Ở đây người ta làm những cái rãnh nhà, những cái rãnh nước này 4 vòng quanh nhà, cho nên là rất là nhiều muỗi mọi người. Muỗi rất là nhiều. Bây giờ Giang sẽ đi quay ở đằng trước cái ngôi nhà hoang này để cho mọi người cùng xem nha. Đây, cái căn nhà trắng trắng này đây mọi người. Cái nhà này là trước kia là cũng bỏ hoang, cỏ mọc gần đến nóc nhà luôn ấy. Đấy, bây giờ người ta mua lại này. Bây giờ người ta bên bất động sản ấy, mua bán nhà đất ấy, người ta mua, tức là mua cái nhà hoang nó rất là rẻ. Người ta sửa sang lại đây, người ta sửa sang lại cho nó đẹp để người ta cho thuê. Mà có người mua thì người ta sẽ bán thì sẽ được giá hơn. Nhưng mà ở khu này nếu mà để cho thuê rất là rẻ. Thuê cả một căn nhà như thế này chỉ có tính là tiền Việt Nam mình chỉ có tầm 2 triệu thôi, mà thuê được cả một căn nhà như thế này. Thì ở đây chỉ có những các công ty ở đây, thì những công nhân ấy, những công nhân ở những nơi khác người ta đến, người ta thuê để người ta ở đấy.
Cho là cả một căn nhà như này cho thuê với giá chỉ có 2 triệu Việt Nam đồng mình thôi. Vùng quê này cho thuê nhà rất là rẻ. Đây là khu vực đằng trước của ngôi nhà đấy nha mọi người. Đây đằng trước của ngôi nhà rất là rộng, rất là to và rộng đấy, rất là phí. Ngôi nhà rất là rộng và vẫn còn chắc chắn và đẹp. Đây những cái cây dại này đây, đấy cây dại mọc lên đến tận nóc nhà luôn, cao đến nóc nhà luôn. Đây là những cây cỏ này. Đây lúc Giang về là vườn nhà Giang nó cũng có những cái cây cỏ ấy, mọc như thế này đây, mọc ngang đến đầu người. Đây, nó cũng cao tùm cao như này mà Giang về 2 tháng trời Giang khai thác còn gọn sạch sẽ. Đây ở vườn nhà Giang là Giang nhổ hết cả những cây gốc lên. Thế bây giờ ở dưới nền nó chỉ còn cái nền không thôi, cái nền bê tông không. Đấy. Cái vườn ở nhà Giang lúc Giang về Giang dọn cũng cao tốt đi như thế này, tùm như thế này, mà bây giờ Giang khai thác sạch sẽ gọn gàng này. Đấy. Như thế này cho nên là phải để mà vào trong này thì không ai dám vào nữa mọi người, vì rắn độc rất là nguy hiểm. Video của Giang thì cũng khá là dài rồi. Bây giờ Giang sẽ dừng video tại đây nhá. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video và xin mọi người cho Giang một lượt đăng ký để Giang sẽ có động lực để làm ra những video tiếp theo cho mọi người cùng xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.